Đường này, đường dây khoan sông này. Dây khoan sông, phường 2, quận 6. Quá quận 6 rồi. Ban đầu phường 2 quận 6 trên đường Lê Văn Xung. Đường này khá nhỏ mà sầm uất hết. Không bán nhộn nhịp. Đường này thông qua đường Minh Phụng. Với đoạn đấy, giáo đường Minh Phụng.
đường này dài phết. Đi mãi chơi hết. Đây, điểm kết thúc rồi. Giao đường. Đường này đường nào gỗ.